Dạ vâng, thì để anh thành bên em chào tất cả các bác nhé. Đấy, ngày hôm nay bên em đang có dịp đi test thực tế nhá, con HUS Pro cho các bác G545DL. Đấy, con này thì là bạn cần mềm nha các bác nhá, dạng ba lô đeo sau lưng này. Ok các bác, khung ba lô của máy nhá sẽ được làm bằng khung hợp kim nhôm. Đấy, vải sẽ được làm bằng vải dù nhá, mình đặc điểm vải dù rất là dai bền. Đấy, HUS Pro này. Đấy, con này còn khung ba lô ấy sẽ được đặc biệt này, chân máy nhá sẽ có bác là lọ soi chống rung để mà khi lỗ máy sẽ đỡ rung hơn. Đấy, còn về động cơ lòng của máy nhá sẽ là lòng 41 ni thưa các bác nhá, 1,7 kW, tum lớn. Đấy, có trượt này, chế tiệm xăng này ở đây nhá. Cần của máy nhá sẽ là cần dài 1m6 thưa các bác nhá, ống cần 28 thưa các bác, 9 khía. Đấy, kèm theo đó là đầu bò thân cỏ. Đối với con này bên em ấy thì là sẽ bao gồm các bác nhá là một đầu máy này, một khung ba lô này, đấy, một cần, một dây mềm, một chắn cỏ, một dao, một can manh nhiên liệu, một từ phụ kiện. Và đặc biệt bên xem đang vận trình tặng kèm bác cước cho đơn hàng được chưa các bác. Đấy, giá full combo của này nhá đang rơi vào khoảng 2,6 triệu đến 2,7 triệu cho các bác. Hàng là hàng mới nhá, bảo hành 12 tháng lỗi đổi mới vòng 15 ngày. Đấy, bắt đầu muốn mua hàng ấy hoặc tư vấn ấy có thể là liên hệ số điện thoại trên màn hình này để đặt hàng các bác nhá. Cùng em test thử cho các bác nhá. Test thử cái phát thực tế nhá.